Người nổi tiếng TV 24 giờ là kênh cung cấp thông tin về các nghệ sĩ, ca sĩ, diễn viên nổi tiếng của Việt Nam và thế giới. Hãy đăng ký kênh của chúng tôi để cập nhật tin tức nhanh nhất trong 24 giờ. Lâm Canh Tân bị chụp lén, Triệu Lệ Dĩnh trúng đạn. Vì sao fan Chính Phú Tinh Nguyệt mất kiểm soát? Khi cơn sốt Chính Phú trên màn ảnh va chạm với sự riêng tư ngoài đời thực. Sự nhiệt tình của người hâm mộ khiến Triệu Lệ Dĩnh vô tư bị cuốn vào vòng xoáy dư luận. Vụ bê bối về tin đồn bạn gái Tăng Lai đã xé toạc lớp mặt nạ lễ hội của nền kinh tế Chính Phú. Đằng sau giá trị thương mại hơn 230 triệu đô la là cuộc chơi giữa những nhà tài trợ vốn và sự phóng chiếu cảm xúc. Các diễn viên đang đi trên con đường mỏng manh giữa vai diễn và hiện thực. Trong khi sự chất vấn của người hâm mộ cực đoan đang biến những cảm xúc trong vở kịch thành lưỡi dao sắc bén làm tổn thương con người. Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân là đôi bạn diễn từng hợp tác nhiều lần trong Sở Kiều Truyện và Bạn Hữu Phượng Hoàng. Tân Nguyệt Chính Phú mà họ thủ vai đã ăn sâu vào lòng người hâm mộ và vẫn có lượng fan trung thành coi nhau là bạn bè và tương tác của họ ngoài đời khá khiêm tốn. Nhưng sự nhiệt tình của người hâm mộ Chính Phú chưa bao giờ phai nhạt. Tuy nhiên, gần đây Lâm Canh Tân lại bị phát hiện đi mua hoa cùng bạn gái tin đồn là Thi Thụy Nghi tại chợ Hoa Hồng Kiều Thượng Hải. Bất ngờ gây xôn xao dư luận, thậm chí còn liên quan đến Triệu Lệ Dĩnh. Bạn gái tin đồn vô tình thích bài đăng, fan Chính Phú tức giận. Vào ngày 26 tháng 3, Siri vô tình thích một bài đăng trên Weibo về cô và Lim Genshin, một người hâm mộ Chính Phú trên nền tảng xã hội này. Sau đó khẩn trương làm rõ rằng cô đang ở Bắc Kinh và phủ nhận việc đi du lịch cùng Lim Genshin. Tuy nhiên, lời giải thích này không dập tắt được tranh cãi mà ngược lại còn khiến một số cư dân mạng cho rằng bà có ý định ép hoàng đế lên ngôi. Nhiều người hâm mộ Chính Phú cực đoan đã đổ xô vào phần tiếng và thậm chí còn phát động một cuộc tấn công. Điều thậm chí còn bất ngờ hơn là một số người hâm mộ xin quy Chính Phú đã trực tiếp chỉ trích Triệu Lệ Dĩnh, tức giận cáo buộc cô y hợp tác với sự cường điệu của Chính Phú y vài không bảo vệ Chính Phú. Thậm chí còn để lại tin nhắn trên Weibo của cô chất vấn và yêu cầu cô đưa ra tuyên bố. Logic này thật khó hiểu. Suy cho cùng, Triệu Lệ Dĩnh chưa bao giờ chủ động phản hồi về mối quan hệ của cô với Lâm Canh Tân và luôn giữ thái độ khiêm tốn, nhưng cô vẫn vô tình phải chịu đựng bạo lực trực tuyến vài ngày trước. Tôi vẫn còn đắm chìm trong thế giới mộng ảo ngọt ngào của Chính Phú Tinh Nguyệt, tưởng tượng cảnh Vũ Văn Nguyệt trèo ra khỏi hồ băng và nối lại mối quan hệ với Sở Kiều. Kết quả là một cái tát mạnh đã đánh thức những người hâm mộ Chính Phú, Lâm Canh Tân đang yêu. Đối tượng không phải là Triệu Lệ Dĩnh, mà là một mỹ nhân trường học kém cô 11 tuổi. Cô ấy thực sự là một mỹ nhân trên thế gian này, người đẹp của trường Học viện Mỹ thuật Nam Kinh cao 175cm, da trắng, khuôn mặt đẹp và đôi chân dài. Bất cứ nơi nào cô ấy đứng, cô ấy đều là một cảnh đẹp. Tôi nghe nói anh ấy hát hay nhảy giỏi, và dường như Chúa đang đuổi theo anh ấy để nuôi dưỡng anh ấy. Chật chật, thằng nhóc Lâm Canh Tân này kiếp trước chắc chắn đã cứu được Ngân Hà rồi. Ngay sau khi tin tức được đưa ra, ngôi nhà của người hâm mộ Chính Phú liên tục sụp đổ, kính vỡ khắp sàn nhà. Tôi nhớ khi Sở Kiều được phát sóng. Ánh mắt trìu mến của Vũ Văn Nguyệt và tiếng gọi của Sở Kiều là những cảnh quay nổi tiếng đã khắc sâu vào DNA của chúng ta. Trận chiến ở Hồ Băng thật sự quá kinh hoàng đến nỗi những người hâm mộ Chính Phú như tôi gần như chết lặng. Sau đó, họ tiếp tục mối quan hệ trước đó trong Ngày Phượng Hoàng Du Ký. Sự tương tác giữa Hành Chi và Thẩm đó là thật, nhưng cuối cùng chỉ toàn là nước mắt khi nhắc đến thôi. Chính Phú xin quy của ta. Cứ như vậy mà kết thúc sao? Vũ Văn Nguyệt, ngươi bơi lâu như vậy vẫn chưa vào bờ, Sở Kiều lại mang theo người khác chạy mất sao? Trên mạng, tiếng than khóc của người hâm mộ Chính Phú vang lên liên tiếp. Bầu không khí buồn bã có thể tràn ngập cả Thái Bình Dương, tất nhiên, cũng có một số fan Chính Phú vẫn bám vào tia hy vọng cuối cùng, mong đợi Lâm Canh Tân sẽ lên tiếng làm rõ tin đồn. Cho rằng đây đều là hiểu lầm. Suy cho cùng, chúng ta đã chứng kiến nhiều bước ngoặt trong ngành giải trí có lẽ
Ngày mai sẽ lộ ra sự thật rằng Sử Thụy Nghi chỉ là anh họ của Lâm Canh Tân và mọi chuyện đều là tin đồn thất thiệt. Tuy nhiên, thành thật mà nói, xét theo tình hình hiện tại thì điều này khó có thể xảy ra. Trong những bức ảnh được chụp, Nghi không phải là thứ mà bạn bè bình thường có thể giả tạo được. Hơn nữa, người trong cuộc tiết lộ rằng cả hai đã bí mật hẹn hò một thời gian và mối quan hệ của họ rất ổn định. Có vẻ như lần này là đúng, chuyện tình của Lâm Canh Tân khá nhiều màu sắc. Từ Vương Lệ Khôn đến Vương Lưu Văn, những người bạn gái tin đồn đã thay đổi liên tục, nhưng người thực sự sẽ ở bên anh đến cuối cùng dường như vẫn chưa xuất hiện. Liệu cô bạn gái xinh đẹp của trường này có thể phá vỡ lời nguyền này không? Tình yêu trong ngành giải trí luôn giống như nhìn thấy hoa trong sương mù và trăng trong nước. Chúng ta có thể hứa hẹn với nhau hôm nay nhưng ngày mai lại trở thành người xa lạ. Kính gửi khán giả, hãy chỉ xem cho vui và đừng quá nghiêm túc. Tuy nhiên, sự nghiệp diễn xuất của Lâm Canh Tân vẫn rất ổn định và vững chắc. Hoàng tử thứ 14 trong E Mỗi Bước Chân Kinh Ngạc, Lâm Nghị trong E Bạn Cùng Bàn, và Tô Ngộ Khoái Phản Công, mỗi nhân vật đều rất ấn tượng. Hiện tại, Lâm Canh Tân đã có mối quan hệ mới và độ nổi tiếng của anh đang tăng lên nhanh chóng. Không biết cô bạn gái xinh đẹp của trường này có nhân cơ hội này bước vào làng giải trí và hợp tác thành một cặp đôi với Lâm Canh Tân không? Nếu ngày đó thực sự đến, ngành giải trí sẽ rất sôi động. Vụ việc của Lâm Canh Tân cũng gây ra nhiều tranh cãi, một số người nói rằng tình yêu đích thực rất khó tìm trong ngành giải trí và tất cả chỉ là chuyện tình chóng vánh. Cũng có người nói tuổi tác không thành vấn đề, chiều cao không thành vấn đề, chỉ cần có tình yêu thì không gì là không thể. Mối quan hệ giữa Lâm Canh Tân và mỹ nhân trường học sẽ đi về đâu? Khi nào thì trái tim của người hâm mộ chính phú mới lành lại? Những câu hỏi này chỉ có thể được trả lời bằng thời gian. Lâm Canh Tân vẫn im lặng, Triệu Lệ Dĩnh bị mắng một cách thụ động. Trước nhiều đồn đoán và bàn tán từ thế giới bên ngoài, đồn tình cảm mà vẫn giữ nguyên cái phong cách im lặng thường thấy. Thái độ không thừa nhận cũng không phủ nhận này phần nào đã tạo không gian cho người hâm mộ tưởng tượng, nhưng cũng khiến cho bạn gái tin đồn này phải chịu bão dư luận trong một thời gian dài. Những người trong ngành phân tích rằng sự mơ hồ như vậy không chỉ duy trì hình ảnh cá nhân của anh mà còn tránh mất đi người hâm mộ vì vấn đề tình cảm. Tuy nhiên, cách tiếp cận này cũng vấp phải nhiều chỉ trích, nhiều người cho rằng ông thiếu trách nhiệm và gây áp lực không cần thiết cho những người xung quanh. Về phần Triệu Lệ Dĩnh, cô từ đầu đến cuối không hề tham gia mà lại trở thành nghề cá trong ao, khiến người ta phải than thở sức ảnh hưởng của văn hóa chính phú lớn đến vậy. Một số người cho rằng đây là biểu hiện cực đoan của một số người hâm mộ khi thổi phồng cảm xúc của các nhân vật trong vở kịch thành hiện thực và không thể chấp nhận rằng các diễn viên có cuộc sống riêng. NG bên ngoài vở kịch của người nổi tiếng, trên thực tế, hiệu ứng màn ảnh chính phú của Triệu Lệ Dĩnh và Lâm Canh Tân không phải là ngẫu nhiên. Từ Princess Arden đến The Agony of Love, những tác phẩm mà họ hợp tác luôn tạo nên tiếng vang và thậm chí mang về hơn 230 triệu đô la giá trị thương mại. Mô hình nền kinh tế chính phú này cho phép vốn và các nền tảng thoải mái quảng bá sự nổi tiếng của các cặp đôi trên màn ảnh, và ngay cả sau khi bộ phim kết thúc, họ vẫn tiếp tục tạo ra các chủ đề để duy trì lưu lượng truy cập. Tuy nhiên, khi những hoạt động thương mại như vậy ảnh hưởng đến cuộc sống thực của các diễn viên, nó không chỉ mang lại sự nổi tiếng mà còn kéo theo những rắc rối và áp lực. Mặc dù sự việc đã dần lắng xuống, nhưng cơn bão này một lần nữa lại phơi bày sức ảnh hưởng của văn hóa màn ảnh chính phú trong ngành giải trí. Đồng thời cũng phản ánh sự hiểu biết mơ hồ của công chúng về. Có lẽ, đối với một diễn viên, việc tìm kiếm sự cân bằng giữa vai diễn và thực tế là thách thức lớn nhất. Đối với người hâm mộ, việc thích hợp và theo đuổi ngôi sao một cách lý trí chính là sự tôn trọng thực sự dành cho thần tượng của mình.